chủ tổ về nguyện hương điểm hương thượng thân lễ tam ma bái bình đi ở thân gia quỳ dưỡng chế tịnh thấy pháp mà giới quảng tăng viên diện tội tiêu khiên quả diệm mà quả hồng liên nam mô tâm phụng mi thần địa tạng tự tôn thổ chung kim tích địa ngục môn khai diêm la quỷ sớ trưởng thượng bổ liên chi cánh văn kim tái thần dòng hồn chân linh bất cứ vô khứ diệt lai lâm kim nhật đạo tràng tình ý ở kinh văn nam mô diễm kinh văn bồ tát nam mô diễm kinh văn bồ tát nam mô diễm kinh dân bồ tát ta ta tăng chủ kiên thiền tổ chăm hiền tổ chăm sơ tần khởi thân đảnh lễ thành nhị bái bình thân giai quỳ hương quê thỉnh nam mô nhất tâm chịu phụng vị hoa vàng hương linh tánh tiến độ hiển linh tánh danh lão
thần hồn giang phó linh sàng thinh pháp diêm khai nam mô diễm kinh dân bồ tát ma ha y ta ki di nguyện bồ tát bất viên khả thịnh đơn mẫn phạm tình giang phó trai duyên nam mô đại từ đại bi đại nguyện địa tạng ý dương bồ tát ma tát tăng chủ kiện thành hiến trà hiến trà trăm ma sơ tầng khởi thân đảnh lễ tạ hương linh lễ thành nhị bái bình thân giai quy nam mô đại từ đại bi thô do ngô đồng diệp lạc thời và thê thê chiều thỉnh dòng hồn phúc về dòng chanh lão ông lai kiến ít tánh danh thường tự yến quy tam bảo pháp danh thiện chân hưởng thọ 81 tuổi giảng ngư ngày 25 tháng 3 năm canh tí niên tây phương tiếp bay chiều thinh hồn thinh pháp duyên kinh nam mô diễm kinh dân bồ tát ma tát nguyện dòng hồn thọ tài hưởng thần tăng chủ kiền thành tổ châm hiên tổ châm nhị tầng khởi thân đảnh lễ tạ hướng linh lễ thành nhị bái bình ý thân giai quy u minh giáo chủ cứu khổ bổn tôn cứu bạc minh đồ đại nguyện địa tạng vương bồ tát ma tát chân linh bất mùi bổn vô giác tánh thường minh văn ngọc kệ dĩ tiêu diêu thanh kim kinh giảng kim văn bồ tát nam mô đa bảo như lai nam mô bảo thắng như lai nam mô diệu sắc thân như lai nam mô ly bố ấy như lai nam mô cam lô thi như lai thân chú gia trì tịnh pháp thực hà sa phổ thế chúng độ dòng hưởng quê thịnh nam mô nhất tâm
thần. Ta giam linh ta mạng thần, hộ giam linh hộ mạng thần. Chúng mạng thần hạ mạng tiếp chịu phụng, vì quá giảng hương linh tanh tiến độ hiển linh. Tanh danh cụ lão lão ông lại kiên ích thì tánh danh tự yến yên. Hướng thọ trần thế bác thập nhất tế tự canh tí niên tam thập hoạt sơ vì thập ngũ nhật mang thời nhi chung. Tăng chủ kiền thành cha chăm nhị tần, khởi thân đảnh lễ tạ hướng linh lễ thành nhị bái. Bình thân giai quy nam mô giáo hữu, nam mô giáo hữu biến thật biến thị chân ngôn cận đường tăng phạn sơ từng sới phạn. Tăng chủ điểm phạn nam mô tát phà đức tha ngang pha lô chi đê án ga tam bạc ga tam bạc ga hồng nam mô tát phà đức tha ngang pha lô chi đê án ga tam bạc ga tam bạc ga hồng nam mô tô gô bà gia đức nghe ta nga đa gia đa gia đức thì ta an tô rô tô rô băng ra ta bà nam mô a tô rô bà gia đức ta nga đa gia đức thiền ta an tô rô tô rô băng ra ta bà nam mô ga hồng bao ai hỡi ơi còn đâu nữa trong chờ tháng cổ áo quang có nghe tiếng con trẻ khóc than. Hỡi ơi vậy là phản một đời bớt tâm chôn xác ngôi dành cho đức các lớp rồi biệt ly là cảnh ngậm ngùi bị tâm tháng biệt năm mộ ngàn thu bông trắng lô nhìn chiều ác xê tháng ngày qua quạnh vẻ mộ phần
gió mưa nắng tiết bao lần, có kim lai vàng tử sanh một đàn. Hỡi ơi cháu con đông đổ quỳ trước án tiền, nguyện bát cơm đầy chẳng nói nên câu. Tháng ơi tình phụ tử chi cách dương ý, trần còn đâu nữa trong chờ tháng đợi. Nhà cửa trước sau từ đây vắng bóng ý, phụ thân đâu còn, đàn cháu khờ không còn trông được tiếng ông. Tháng ơi lời dạy bảo con ghi khắc mãi trong tâm, lời giáo huấn còn ghi trong trí óc. Nuôi con không quản nhọc nhằn, nuôi các con lớn khôn trưởng thành. Cha vui mừng khoe mắt được vợ gả chồng yên. Con quỳ trước linh sàng phụ thân, hiếu chủ kiên thành cha chăm tam tầng duyên mãn. Khởi thân đành lễ thành nhị bái ơi, bình thân giai quỳ thành tâm mà bao hiếu con quỳ phụ thân nay đã biệt ly dương trần. Con chưa đáp được mười ân mà nay cha đã quá phần còn đâu. Nhắc thôi thêm thầm thêm sầu, tâm con chưa chọn được câu sanh thành. Từ nay cha đã khuất hình, trước sau vắng vẻ gia đình quạnh hiu. Bỏ con thơ dại chích chiêu, đâu còn như sấm mà kêu con về. Công lao khó nhọc nhiều bề, đêm ngày lo lắng nặng nề vì con. Ba năm nuôi dưỡng hao mòn, chăm non nuôi trẻ đâu còn gánh gan tan trụ. Kiền thành tổ chăm giai bảo mãn, phước lưu lợi cấp dông, hồn lễ cúng dòng duyên mạng. Vì kim ngăn phần quả ơi. Nam mô giảng sanh chị chú, Nam mô A Di Đà Bà Già Đà Tha Già Đà Già Đà Điền Già Tha Di Đi Đô Bà Tì A Di Đi Đà Tất Đam Bà Tì A Di Đi Đà Tì Ca Lan Đế
Đà dạ na chí đa ca lệ ta bà ha nam mô a di đà bà dạ đa ta dạ đa dạ đa điền dạ tha di đi đô bà tiền a di đi đà tất đăng bà tì a di đi đà tì ca lăng đế a di đi đà tì ca lăng đa dạ di ni dạ dạ na chí đa ca lệ ta bà A nam mô A di đà bà già đa tha già đa già đa điền già tha A di đà đô bà tỳ A di đà đa tức đam bà tỳ A di đà đa tỳ ca lăng đế A di đà đa tỳ ca lăng đa già di ni già già na chi đa ca lệ ta bà Nguyện sanh Tây Phương Tịnh Độ chúng cô phẩm liên hoa chi phụ mẫu qua khai kiến phần ngộ vô sanh thì bất thối Bồ Tát vi bản lự nguyện vì thử công đức phổ cập bồ nhớ thiết ngà đằng giữ chúng sanh giai cộng thành Phật kỳ đạo Nam mô A Di Đà Phật nhất đức thanh lương thủy năng trừ cư khuyết thực tan môn hiếu chủ hiệp nam tánh nữ hiếu tử hiền tôn khởi thân đảnh lễ tạ hương linh lễ tứ ai bài.